chúng mình cũng sẽ được cảm thấy nội quy, và cô sẽ phổ biến là thời gian biểu này chúng mình sẽ làm những gì nhá. Đầu tiên đây là quân gì đây hả các bạn? Rồi, quân tốt. Quân tốt thì đi như thế nào? Rồi, nhưng mà khi mà mình ăn quân, nào thầy đã chỉ rồi, cầm quân của đối phương lên trước này. Chúng ta đến đây để trải nghiệm làm gốm. Cái sản phẩm gốm này sẽ